Chào tất cả mọi người nhá. Em hôm nay xin giới thiệu cho anh em là bộ phụ kiện máy cắt nhôm 2 đầu, bao gồm bộ phụ kiện như thế này và một cặp dây trượt. Đây, em sẽ đi chi tiết từng phần một cho anh em hiểu nguyên lý có hoạt động như thế nào. Đầu tiên sẽ là phần hơi trước nha anh em nhé. Có một đồng hồ khí đi vào này. Đây là đồng hồ khí này. Đấy, đồng hồ khí đi vào. Đấy, đồng hồ lọc khí. Đấy, cân đang là gần 6 cân, hơn. Đi vào thì là nó sẽ cấp khí cho 3 con van này, 3 con van điện tử này. Và để điều khiển, con van đầu tiên này điều khiển kẹp phôi, con van thứ hai là điều khiển cắt máy 2, cắt máy 1. Con này là cắt thứ ba là cắt máy 2. Đấy. Phần này là phần tủ điện. Thì tủ điện nó có một nút stop này, dừng này. Đấy, dừng là hết đèn, đấy, bật lên có đèn. Đấy. Stop này, nút tự động này, bật tự động này. Đấy, thứ hai là nút xoay góc này, xoay góc máy 1, tắt máy 1, nút tắt này, nhả kẹp phôi, đề máy, xoay góc máy 2, tắt máy 2. Đấy, lần lượt luôn như vậy. Bên trong tủ này là không có gì cả. Đấy, còn thiết bị điện nó nằm ở phần này. Đấu nối rất là gọn gàng, không như mấy đơn vị khác đấu rất là loằng ngoằng. Bây giờ em sẽ đi ra máy 2 trước này. Cái dây to này, ống dừng là to đấy, nó luồn sẵn cho anh em rồi. Đấy, ra máy 2. Máy 2 là bao gồm có một cái xi lanh xoay góc, đạp góc, tung ra vặn trong xoay góc này. Máy 2. Đấy, vặn xoay góc này, đấy thì nó sẽ đạp xi lanh ra, xoay lại, vặn lại. Đấy, đạp lại. Đấy. Đây là xi lanh hãm dây này. Đấy, đây này, hãm dây, van rút. Còn con này là con kẹp phôi này. Đấy, kẹp phôi thì nó sẽ đạp ra. Đấy, tắt. Đấy. Bây giờ sang con máy số 1. Đây còn con hành trình dừng máy. Đấy. Và cái nút và cái dây nguồn đấu vào động cơ em chờ sẵn rồi. Đấy, sang máy 1 này. Máy 1 cũng vậy. Xoay góc máy 1 này. Xoay góc nó sẽ đạp ra. Đấy, nút đạp. Đấy, đạp lại. Kẹp phôi này. Đấy. Đẩy máy. Đây là hai con hành trình dừng máy và hành trình nhả kẹp. Đấy. Bây giờ em sẽ thao tác cho anh em xem nhé. Bây giờ anh em có thể nhìn kỹ hơn. Tắt cái phôi đi. Tắt cái phôi đỏ. Ra tắt con hăm dây. Đấy. Bây giờ em sẽ test cho anh em xem. Đúng qua đây. Đầu tiên là sẽ kẹp phôi này. Kẹp phôi anh em mình đều chưa? Đấy, đây máy. Đấy, 2 cm đạp ra. Hành trình máy 2 đi, tắt hành trình máy 2. Hành trình máy 2, tắt. Đấy, chạm máy 2 thì máy 2 sẽ tự rút về máy 1. Đấy, máy 1 tự thu về. Nhả kẹp. Đấy, kẹp tự thu về. Đấy, hết hành trình nhả kẹp. Đấy, rất thông minh. Đấy, bây giờ sẽ đảo góc cho anh em xem này. 2 máy, đấy. 2 máy, đảo góc. Đây máy. Ngắt máy 2. Ngắt máy 1. Nhả kẹp. Đấy. Bây giờ em sẽ vặn nút tự động lên, này. Đấy, vặn tự động lên, chỉ cần ấn một kẹp phôi là nó tự hoạt động tất. Đấy. Kẹp phôi đấy, máy tự làm. Đấy, nhả kẹp đi. Nhả tắt máy 2 đi. Tắt máy 2 tự thu về, tắt máy 1. Đấy, nhả kẹp. Đây là em chưa đấu lên máy thì phải thao tác bằng tay để chúng ta điều khiển và chạm con hành trình. Khi lên máy nó sẽ ngon lành. Ở đây là bi trượt này. Nhìn bi trượt. Đấy, bi trượt này. Đấy, chạy đi rất là trơn.